Hello, chào mừng các bạn đã trở lại với Sim Sinh Sài Gòn Channel ha. Thì á là hôm nay á là mình với lại bác mình là sẽ thay cái xi lanh S70 cho chiếc S70 của Chris nha các bạn. Thì Chris có nhờ mình đó là thay với lại là làm cho nó nổ máy chân tru trở lại. Thì bây giờ mình lại bác mình sẽ thay. Thì bên bạn sẽ thấy này, ở đây là cái bình xăng con trên xe của Chris. Bây giờ mình mở ra để sẽ thay cái bộ phận này, tại vì đó là nó đóng không có kín, cho nên đó là xăng nó cứ chảy vào á, khiến cho nó đầy trong cái đầy trong cái cốc mình nè, nó sẽ tràn ra. Bạn thấy là bữa mình quay video kia là lúc nào nó cũng tràn xăng ra là như vậy đó. Bây giờ thì bác mình là đang là mở cái xi lanh cũ ra để thay. Ok, mở xi lanh với lại đầu bò ra rồi nè các bạn. Đó, cái trái bê tông của chiếc S70 nè, rất là to nha. Bác mình nhét cái dẻ lau vô để tránh nó bị rớt những cái vật thể vào phía bên trong động cơ á, mất công phiền lắm. Còn đây cái đầu bò nè các bạn. Còn này là cái xi lanh cũ nè, các bạn thấy không, rất là to, cái nòng rất là to luôn. S70 mà trái 40 mấy ly á, cặp lông đền cũ này các bạn. Đúng là người Việt Nam mình cái gì cũng có thể làm được hết á, cái đó đâu phải lông đền zin đâu. Nhân vật chính của chúng ta thì Chris có mang qua một bộ xi lanh khá là mới và một cái đầu bò mới. Đây, mình sẽ sử dụng miếng ron chân nòng mới trong bộ ron mới mà Chris đã mang qua trước đó. Mình gắn 4 cái cọc hơi để chống rung cho cái xi lanh nha các bạn. Rồi bắt đầu là gắn cái bích tông, rồi vô cái nòng nha các bạn. Thì bích tông của S70 sẽ là 45 ly. Bác mình đang ngồi chỉnh lại ga lăng ti từ đầu nha các bạn. Chỉnh khó hơn mình nghĩ á. Hello các bạn. Vậy là bác mình cũng đã thay cái bộ xi lanh mới cho Chris rồi nha bạn. Đây bạn xem xi lanh mới nè. Đây, đầu bò mới, xi lanh mới 70. Đó. Rồi cái bình xăng con. Đó, thì bây giờ cái bình xăng con này thì hiện tại là nó chưa có ổn định lắm đâu. Thì mình với bác mình là canh chỉnh tạm cho Chris thôi. Đó, nãy bạn xem đó. Là canh chỉnh tạm thôi, chứ còn bình này nó chưa ổn định đâu, thì đợi Chris sẽ gửi cái bình BVF mới sang, bình dành cho S70 đó. Rồi thì bây giờ mình sẽ nổ máy cho bạn mình xem ha. Cái xi lanh cũ này các bạn, đây, xi lanh cũ này đó. Ok, giờ mình nổ máy cho bạn mình xem ha. Rồi. Tháo xăng nhé.
rất là ok luôn nha các bạn. Thì giờ là tạm thời là vậy thôi, chứ bạn thấy đó, cái bình xăng nó vẫn còn hơi nghẹt đó. Thì là mình rất cảm ơn các bạn đã quan tâm xem video của mình. Thì mình sẽ gặp lại các bạn ở video tiếp theo ha, hy vọng nó sẽ hay hơn và các bạn sẽ follow mình nhiều hơn ha. Ok, chào tạm biệt các bạn, bye.